Có một thực tế khiến nhiều người phụ nữ đau lòng, nhiều người đàn ông trăn trở và cũng là nguyên nhân của vô số cuộc ly hôn trong xã hội hiện đại. Rất nhiều vụ ngoại tình xảy ra khi người đàn ông bước vào độ tuổi trung niên. Điều đáng nói là phần lớn những người đàn ông này không phải những người thiếu trách nhiệm, cũng không phải những người từng sống buông thả khi còn trẻ. Ngược lại, nhiều người trong số họ đã dành cả tuổi thanh xuân để lao động, xây dựng sự nghiệp, chăm lo cho gia đình và nuôi dạy con cái. Vậy tại sao khi đã có vợ đẹp, con ngoan, nhà cửa ổn định, họ vẫn có thể bước chân vào những mối quan hệ ngoài luồng? Phải chăng đàn ông trung tuổi đều dễ thay lòng đổi dạ? Hay đằng sau những cuộc ngoại tình ấy là những nguyên nhân sâu xa hơn mà ít người chịu nhìn nhận? Để hiểu được điều đó, chúng ta cần nhìn vào một giai đoạn đặc biệt của cuộc đời người đàn ông. Giai đoạn mà họ vừa đứng trên đỉnh cao của trách nhiệm, vừa đối mặt với những biến động lớn nhất về tâm lý, cảm xúc và nhận thức bản thân. Tuổi trung niên thường bắt đầu từ khoảng 40 đến 55 tuổi. Đây là thời điểm người đàn ông không còn trẻ nhưng cũng chưa hẳn đã già. Họ có kinh nghiệm sống, có vị trí xã hội nhất định, có khả năng tài chính tốt hơn thời trẻ. Nhìn từ bên ngoài, đây có vẻ là giai đoạn thành công nhất của cuộc đời. Nhưng bên trong, nhiều người lại đang trải qua một cuộc khủng hoảng âm thầm mà không ai nhìn thấy. Một ngày nào đó, họ đứng trước gương và nhận ra mái tóc đã lấm tấm bạc. Những nếp nhăn bắt đầu xuất hiện nơi khóe mắt. Cơ thể không còn khỏe mạnh như trước. Những đêm thức khuya khiến họ mệt mỏi nhiều hơn. Những trận đau lưng, đau khớp xuất hiện thường xuyên hơn. Họ bắt đầu hiểu rằng tuổi trẻ thực sự đang rời xa mình. Điều đáng sợ nhất không phải là già đi. Điều đáng sợ là cảm giác thời gian không còn nhiều như trước. Khi còn trẻ, người ta luôn nghĩ mình còn rất nhiều cơ hội. Nhưng ở tuổi trung niên, người đàn ông bắt đầu nhìn lại cuộc đời và tự hỏi mình đã thực sự sống như mong muốn chưa? Mình có đang hạnh phúc không? Những giấc mơ năm xưa giờ ở đâu? Chính những câu hỏi ấy tạo nên một khoảng trống tâm lý rất lớn. Và khi khoảng trống xuất hiện, con người thường tìm cách lấp đầy nó. Có người tìm đến thể thao, có người lao vào công việc, có người theo đuổi sở thích mới, nhưng cũng có người tìm kiếm cảm giác mới mẻ trong những mối quan hệ ngoài hôn nhân. Một trong những nguyên nhân lớn nhất khiến đàn ông trung tuổi dễ ngoại tình là cảm giác cô đơn ngay trong chính gia đình mình. Nghe có vẻ khó tin, nhưng đây là sự thật xảy ra ở rất nhiều gia đình. Khi mới yêu, hai người có thể nói chuyện với nhau hàng giờ không chán. Khi mới cưới, mỗi tin nhắn đều khiến trái tim rung động. Nhưng sau 10 năm, 20 năm chung sống, cuộc trò chuyện dần thay đổi. Những câu hỏi như anh nhớ, em không, hôm nay em thế nào được thay bằng đóng tiền điện chưa? Con học thêm lúc mấy giờ, tháng này còn bao nhiêu tiền? Tình yêu không biến mất ngay lập tức. Nó chỉ bị những áp lực cuộc sống che lấp dần theo năm tháng. Hai người vẫn sống chung một nhà nhưng không còn thực sự hiểu nhau. Người chồng đi làm về, bật tivi rồi ngủ. Người vợ bận rộn với con cái và việc nhà. Ngày qua ngày, khoảng cách giữa họ ngày càng lớn. Nhiều người đàn ông không cần một người phụ nữ đẹp hơn vợ mình. Họ chỉ cần một người lắng nghe mình. Một người hỏi họ có mệt không? Một người quan tâm đến cảm xúc của họ. Một người khiến họ cảm thấy bản thân vẫn còn quan trọng. Và đó chính là điểm khởi đầu của rất nhiều cuộc ngoại tình. Không phải từ thể xác mà từ cảm xúc. Có một người đàn ông tên Thành, 48 tuổi, làm quản lý cho một công ty xây dựng. Anh có vợ và hai con. Cuộc sống bên ngoài nhìn rất hạnh phúc. Nhưng suốt nhiều năm, anh gần như không còn trò chuyện với vợ ngoài những vấn đề liên quan đến gia đình. Một lần tình cờ, anh quen một đồng nghiệp nữ mới chuyển đến. Ban đầu chỉ là những câu hỏi xã giao. Sau đó là những cuộc trò chuyện trong giờ nghỉ trưa. Rồi những tin nhắn hỏi thăm mỗi tối. Người phụ nữ ấy không trẻ hơn vợ anh quá nhiều, cũng không đẹp nổi bật. Nhưng cô ấy biết lắng nghe. Cô ấy quan tâm đến những áp lực công việc của anh. Cô ấy khen ngợi những nỗ lực của anh. Cô ấy khiến anh cảm thấy mình được thấu hiểu. Và chính cảm giác ấy đã kéo anh vào một mối quan hệ mà trước đó anh chưa từng nghĩ mình sẽ có. Đây là điều rất nhiều người vợ thường bỏ qua. Họ nghĩ rằng đàn ông chỉ ngoại tình vì ham muốn. Nhưng trên thực tế, rất nhiều cuộc ngoại tình bắt đầu từ nhu cầu được công nhận và được lắng nghe. Một nguyên nhân khác là nhu cầu khẳng định giá trị bản thân. Khi bước vào tuổi trung niên, nhiều người đàn ông bắt đầu cảm thấy mình không còn hấp dẫn như trước. Họ nhìn thấy những chàng trai trẻ tuổi, năng động và tràn đầy sức sống. Họ cảm nhận rõ sự thay đổi của cơ thể. Họ lo sợ mình đang dần trở nên già nua và kém giá trị. Chính vì vậy, khi nhận được sự chú ý từ một người phụ nữ khác, họ cảm thấy bản thân được trẻ lại. Một lời khen có thể khiến họ vui cả ngày. Một ánh mắt ngưỡng mộ có thể khiến họ cảm thấy tự tin hơn rất nhiều. Họ không chỉ bị thu hút bởi người phụ nữ kia, họ bị thu hút bởi cảm giác mà người phụ nữ ấy mang lại. Đó là cảm giác mình vẫn còn hấp dẫn
vẫn còn sức hút, vẫn còn được người khác mong muốn. Đây là lý do tại sao nhiều cuộc ngoại tình xảy ra ở độ tuổi mà người đàn ông đáng lẽ phải trưởng thành và chín chắn nhất. Thực chất họ không đi tìm tình yêu mới, họ đang đi tìm phiên bản trẻ trung của chính mình trong quá khứ. Một nguyên nhân nữa là áp lực kéo dài suốt nhiều năm. Đàn ông trung tuổi thường phải gánh trên vai rất nhiều trách nhiệm. Họ phải lo cho cha mẹ già, họ phải nuôi con ăn học, họ phải duy trì thu nhập ổn định. Họ phải đối mặt với áp lực cạnh tranh trong công việc. Trong khi đó, sức khỏe và năng lượng lại không còn như thời trẻ. Nhiều người sống trong trạng thái căng thẳng liên tục. Họ thức dậy với áp lực và đi ngủ cùng áp lực. Nhưng vì quan niệm đàn ông phải mạnh mẽ nên họ hiếm khi chia sẻ những cảm xúc thật của mình. Họ giấu sự mệt mỏi sau nụ cười. Họ giấu nỗi buồn sau vẻ bình thản. Họ giấu những tổn thương trong lòng suốt nhiều năm. Đến một lúc nào đó, khi gặp một người khiến họ cảm thấy nhẹ nhõm, được quan tâm hoặc được an ủi, họ dễ dàng bị cuốn vào cảm xúc ấy. Không phải vì họ cố tình phản bội gia đình, mà vì họ đang tìm kiếm một nơi trú ẩn cho tâm hồn. Đáng tiếc là nơi trú ẩn ấy thường chỉ mang lại sự bình yên tạm thời. Bởi sau những phút giây mới mẻ là cảm giác tội lỗi, là những lời nói dối, là nỗi lo sợ bị phát hiện và là nguy cơ đánh mất tất cả những gì mình đã gây dựng suốt hàng chục năm. Ngoài ra, sự nhàm chán trong hôn nhân cũng là một yếu tố quan trọng. Hôn nhân lâu năm thường dễ rơi vào trạng thái lặp lại. Mọi thứ diễn ra theo một lịch trình quen thuộc. Sáng đi làm, chiều về nhà, cuối tuần nghỉ ngơi. Ngày này qua tháng khác, năm này qua năm khác. Cuộc sống ổn định là điều đáng quý, nhưng đôi khi chính sự ổn định ấy lại khiến một số người cảm thấy thiếu cảm xúc. Họ bắt đầu nhớ về những rung động của thời yêu đương. Họ nhớ cảm giác hồi hộp khi chờ một cuộc gọi. Họ nhớ cảm giác háo hức khi gặp người mình thích. Và khi một người mới xuất hiện mang đến những cảm xúc ấy, họ dễ nhầm tưởng đó là tình yêu đích thực. Nhưng thực tế, điều họ đang say mê không phải con người kia mà là cảm giác mới lạ. Cảm giác ấy giống như một cơn sóng mạnh. Nó đến nhanh, dữ dội, nhưng rồi cũng sẽ qua đi. Trong khi đó, tình yêu và hôn nhân bền vững lại giống một dòng sông. Không quá ồn ào, nhưng đủ sâu để đồng hành suốt cuộc đời. Một điều rất đáng suy ngẫm là nhiều người đàn ông chỉ nhận ra giá trị của gia đình khi đứng trước nguy cơ mất nó. Khi còn trong cuộc hôn nhân bình yên, họ cho rằng mọi thứ là hiển nhiên. Họ nghĩ vợ sẽ luôn ở đó, con cái sẽ luôn yêu thương mình, gia đình sẽ luôn tồn tại. Nhưng khi bí mật bị phát hiện, khi niềm tin bị phá vỡ, khi những giọt nước mắt xuất hiện, họ mới nhận ra mình đang đánh đổi điều gì. Có những người mất vợ, có những người mất sự kính trọng của con cái, có những người mất cả gia đình chỉ vì một quyết định bồng bột. Điều đau lòng nhất là rất nhiều cuộc ngoại tình không kết thúc bằng hạnh phúc. Sau những tháng ngày say mê, người đàn ông nhận ra rằng cuộc sống mới cũng có những vấn đề riêng. Người phụ nữ mới cũng có những khuyết điểm riêng. Những cảm xúc mãnh liệt ban đầu dần phai nhạt. Và rồi họ hiểu rằng thứ mình đánh mất mới thực sự quý giá. Đó là người phụ nữ đã đồng hành cùng mình qua những năm tháng khó khăn nhất. Đó là mái nhà luôn chờ mình trở về. Đó là những bữa cơm gia đình tưởng chừng bình thường nhưng không gì thay thế được. Ngoại tình không phải là kết quả của một khoảnh khắc. Nó thường là kết quả của rất nhiều khoảng trống tích tụ theo thời gian. Khoảng trống của sự quan tâm, khoảng trống của sự chia sẻ, khoảng trống của sự kết nối cảm xúc. Vì vậy, cách tốt nhất để ngăn chặn ngoại tình không chỉ là kiểm soát hay nghi ngờ lẫn nhau. Điều quan trọng hơn là duy trì sự gắn kết trong hôn nhân. Hãy trò chuyện với nhau nhiều hơn. Hãy lắng nghe nhau nhiều hơn. Hãy dành thời gian cho nhau nhiều hơn. Đừng đợi đến khi khoảng cách quá lớn mới tìm cách kéo nhau lại gần. Bởi một cuộc hôn nhân hạnh phúc không tự nhiên mà có. Nó cần được chăm sóc mỗi ngày, giống như một khu vườn cần được tưới nước thường xuyên. Đàn ông trung tuổi dễ ngoại tình không phải vì họ xấu hơn những người khác, mà vì họ đang đứng trước một giai đoạn nhiều biến động nhất của cuộc đời. Tuy nhiên, hoàn cảnh không bao giờ là lý do để biện minh cho sự phản bội. Mỗi người đều có quyền lựa chọn cách đối mặt với những khoảng trống trong cuộc sống. Có người chọn vun đắp gia đình, có người chọn trò chuyện với bạn đời, có người chọn thay đổi bản thân để làm mới cuộc sống hôn nhân, và cũng có người chọn con đường sai lầm rồi phải trả giá bằng những điều quý giá nhất. Sau tất cả, điều giữ một người đàn ông ở lại với gia đình không chỉ là trách nhiệm mà còn là sự thấu hiểu, sự tôn trọng và tình yêu được nuôi dưỡng qua năm tháng. Bởi đến cuối cuộc đời, thứ khiến con người cảm thấy bình yên nhất không phải là những cảm xúc mới lạ thoáng qua, mà là việc được ngồi bên những người thân yêu và biết rằng mình đã không đánh mất họ vì một phút yếu lòng. Nếu bạn có suy nghĩ riêng về chủ đề này, hãy để lại bình luận bên dưới. Theo bạn, nguyên nhân lớn nhất khiến đàn ông trung tuổi dễ ngoại tình là cô đơn trong hôn nhân, áp lực cuộc sống,
Khủng hoảng tuổi trung niên hay đơn giản là sự lựa chọn của mỗi người.